Từ nay quý vị hát karaoke sẽ không phải lo kết nối rườm rà, chỉ với một thiết bị này hát karaoke quá mượt. Đôi nỗi sầu, anh buông tay cắt đôi nỗi sầu, anh cắt đi cả bóng mình đang đeo bên mình bấy lâu. Nỗi đau đã cằn, cơn mơ trong tim cũng đã tàn, anh bắn đi. Một mình lặng lẽ, ướt lạnh trong mưa vì anh. Tình yêu tìm thấy nguyên vẹn trong đêm bão giông giữa hoang tàn lãng quên. Dạ vâng thưa quý vị, và sau khi chúng ta bóc hộp ra thì đây chính là toàn bộ những cái phụ kiện đi kèm cũng như là nhân vật chính của chúng ta. Mẫu đẩy liền vang mới nhất của thương hiệu Denon kèm micro quý vị nhá, có mã là DBN1006. Chúng ta sẽ nói qua một chút về những phụ kiện đi kèm. Ở đây chúng ta sẽ có cái dây nguồn điện đúng không ạ? Rồi thì chúng ta sẽ có hai tai mic đi kèm quý vị nhá. Và chúng ta sẽ có một cái điều khiển từ xa. Đấy, cái remote điều khiển từ xa điều chỉnh toàn bộ chức năng. Rồi thì chúng ta sẽ có hai cái dâu anten để kết nối cái mic của chúng ta, bắt mic đúng không ạ? Và ngoài ra chúng ta sẽ có thêm một cái dâu anten nữa dành cho Bluetooth. Đây chính là cái anten để kết nối với cái Bluetooth chúng ta. Còn đây chính là hai cái bịt cái chuôi của mic chúng ta, micro chúng ta đúng không ạ? Bảo vệ cái của micro này. Và đây chính là hai chống lăn quý vị nhé. Chúng ta sẽ có hai cặp pin con thỏ 1,5A để dành cho chiếc mic của chúng ta. Còn đây chính là pin tiểu, pin loại nhỏ dùng cho cái điều khiển. Đó là toàn bộ những cái phụ kiện đi kèm ngày hôm nay. Và cũng có những cái sách hướng dẫn sử dụng. Tất nhiên rồi, sản phẩm mới bao giờ cũng có đầy đủ các cái giấy tờ kiểm định cũng như là những cái mã vạch để cho quý vị có thể kiểm tra và check hàng nó được an toàn, uy tín. Và quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay thì đây chính là mẫu đẩy liền vang kèm hai micro của Denon DBN1006. Thì đầu tiên chúng ta sẽ nói qua một chút là cái đẩy liền vang này nó được thiết kế tại USA, tức Hoa Kỳ, Mỹ quý vị nhé. Với cái nét thiết kế ở đây đó là toàn bộ vỏ máy bằng kim loại, hợp kim nhôm, rất là cứng cáp, chắc chắn và tinh xảo. Và cái nét thiết kế ở đây thì nó mang đậm chất cái nét cổ điển của những cái chiếc âm ly. Đấy, những chiếc âm ly huyền thoại từ những năm thập niên trước đây. Quý vị hoàn toàn có thể nhìn thấy qua là thay vì những cái mẫu âm ly của thương hiệu Denon với màu đen tuyền toàn bộ thì ở trên sản phẩm mới này cái phần gương mặt phía trước đã được làm với màu ghi xám, làm cho cái chiếc âm đẩy liền vang của chúng ta sẽ trở lên nó sáng sủa hơn rất là nhiều đúng không ạ? Đặc biệt phần phía gương mặt phía trước này nổi bật lên với hai cái cụm chiết áp điều chỉnh dành cho nhạc và mic, kết hợp với lại đèn LED cũng như là phần điều chỉnh này bằng kim loại. Nhìn cho cái chiếc gương mặt của chúng ta nó trở nên nó cuốn hút hơn rất là nhiều đúng không ạ? Thậm chí kể cả nút nguồn này cũng thế, cũng có cái đèn LED hiển thị này. Đó là toàn bộ cái phần gương mặt phía trước này. Còn khi mà chúng ta mở cái phần này ra thì quý vị có thể nhận thấy được bên trong nó chính là cái bảng trình điều khiển. Đặc biệt là cái phần khay bật lên xuống này nó rất là cứng cáp quý vị nhé, không có kiểu ọp ẹp lỏng lẻo, thậm chí không nghe thấy một tiếng gì, êm ru. Đó. Đó, tại sao tôi lại nói là cái nét thiết kế nó mang một chút những cái cổ điển của âm ly ngày xưa là bởi vì nó từ đến những chi tiết như này. Nhưng nó hiện đại hơn đó là nó được trang bị cái màn hình LED hiển thị bên trong, hiển thị rất là rõ các cái chức năng, các thông số để chúng ta có thể dễ dàng trực quan nhìn và điều chỉnh nó. Còn bên này chính là những cái nút chức năng điều chỉnh, ví dụ như là tiến bài, lùi bài, rồi nút play, nút pause, nút input lựa chọn đầu vào. Rồi thì nút hiệu ứng effect cũng như là nút bật cái khả năng chống hú FBX. Rồi thì nút mode lựa chọn các cái kiểu chơi. Còn phía dưới này chúng ta sẽ có một cái sức mạnh nữa đó theo so với lại những chiếc âm ly cũ ngày xưa, đó chính là nó có thể kết nối được với phần mềm để chúng ta có thể điều chỉnh chiếc vang số ở bên trong cái chiếc đẩy liền vang này quý vị nhé. Bởi vì đây chính là một sản phẩm tích hợp all in one 3 trong 1 bao gồm đẩy, vang và micro. Đó, cho nên là tại sao ngay từ đầu video tôi lại nói là chỉ với một cái sản phẩm này quý vị hát karaoke rất mượt mà là như vậy. Bên này chúng ta sẽ có một cổng USB để chúng ta có thể phát nhạc qua cái USB này đúng không ạ? Đấy, và khi chúng ta muốn sử dụng nó thì chúng ta bật lên, bật xuống đúng không ạ? Còn khi chúng ta không muốn vướng víu chúng ta có thể đóng lại. Và như vậy chơi nhạc nó rất là tinh tế, nó gọn gàng và cũng không sợ bị trẻ con hay là ai đi qua điều chỉnh cái phần bảng ở bên trong này. Và đây chính là những cái cổng mà chức năng kết nối đằng sau. Quý vị có thể nhận thấy được nó khá là đầy đủ, toàn diện. Ở đây chúng ta sẽ có hai cái dâu anten để bắt tín hiệu của micro này. Và đây chính là cái dâu anten dành cho sóng Bluetooth để chúng ta có thể phát nhạc qua Bluetooth đúng không ạ? Còn đây chính là cái nút bật cái tính năng dò sóng sạch IR của micro. Phía dưới này chúng ta sẽ có những cái cổng mic phụ để quý vị có thể kết nối thêm mic.
cũng như là chúng ta sẽ có những đường input ví dụ như là AUX hoặc là VOD. Còn ở đây chúng ta có thể xuất âm thanh ra những cái loa surround hoặc là những loa center để cho một cái trải nghiệm âm thanh nó tuyệt vời hơn nữa. Ở đây chính là quạt tản nhiệt quý vị nhé, quạt tản nhiệt khá là lớn, thì lát nữa show nội thất thì tôi sẽ nói chi tiết hơn về phần này. Còn bên cạnh này chúng ta có thể nhận thấy rất là nhiều các cái cổng kết nối thông minh và hiện đại ngày nay, ví dụ như là cổng optical, cổng quang đấy ạ, rồi thì cổng Cosian, cổng đồng trục cũng như là cổng HDMI. Và đặc biệt là cổng HDMI ngày nay thì nó có đường truyền băng thông khá lớn, chính vì vậy mà nó hỗ trợ xuất âm thanh ở cái định dạng nó cao. Như vậy cái tín hiệu âm thanh chúng ta nó sẽ trở nên đầy đặn, chi tiết hơn rất là nhiều. Phía dưới này chúng ta sẽ có những cái cọc bắt dây loa để truyền tín hiệu xuất âm thanh ra loa chúng ta. Chỉ hơi tiếc một chút là đối với cá nhân tôi thì tôi vẫn thích kết nối cái kiểu theo dạng cổng Neutrik. Nó chỉ cần xoáy vào cái là xong. Như vậy nó kết nối sẽ chắc chắn hơn, tránh tiếp xúc mo ve. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng mở vỏ máy để show nội thất xem là bên trong nó được bố trí những cái phần mạch rồi cũng như linh kiện như thế nào. Và sau khi chúng ta tháo một vài những con ốc ra thì đây chính là cái phần vỏ máy chúng ta bóc ra để xem nội thất bên trong. Tuy nhiên quý vị lưu ý là cái phần vỏ máy này chúng ta sẽ có một cái lớp tem để chống hàng giả hàng nhái quý vị nhé, có in cái logo Đề Nông chìm ở phía dưới. Bên trong này thì chúng ta sẽ có được cái bố trí rất là khoa học của các cái mạch, đúng không ạ? Chúng ta sẽ có mạch công suất ở đây là sử dụng mạch class AB quý vị nhé. Chính vì vậy mà cho cái khả năng hạn chế bị méo âm, méo tiếng, âm thanh trung thực rõ ràng. Ở đây chúng ta sẽ có những cái 4 tụ lọc nguồn này với cái năng lượng dung tích đó chính là 10.000 microfarad. Đấy, 10.000 microfarad để cho cung cấp một cái nguồn năng lượng điện sẽ đảm bảo cho cái mạch xử lý chúng ta được tốt nhất, cũng như là âm thanh sẽ luôn được sạch sẽ tối đa, đúng không ạ? Ở đây chúng ta sẽ có một cái thanh nhôm tản nhiệt cỡ lớn này kết hợp với lại cái phần quạt tản nhiệt ở đây. Thì chúng ta cái quạt tản nhiệt này nó sẽ điều khiển nhiệt độ một cách rất là thông minh bằng cái việc thay đổi cái tốc độ của quạt này liên tục. Đấy, thay đổi tốc độ quạt liên tục, và cái hướng đối lưu của cái không khí bên trong này nó sẽ đẩy từ phía trước ra phía sau. Như vậy để luôn luôn đảm bảo cho cái quá trình luân chuyển cái không khí, cái khí nóng ở bên trong cái bo mạch chúng ta nó sẽ luôn luôn được thoát ra ngoài một cách nhanh chóng để bảo vệ, cũng như là giúp cho cái chiếc đẩy liền vang của chúng ta nó hoạt động được bền bỉ hơn, đúng không ạ? Tránh bị quá tải. Đấy, rất là hay. Chỉ đáng tiếc là chúng ta không nhìn được những cái sò công suất ở phía dưới những thanh nhôm, khá là bất tiện khi mà chúng ta lại không nhìn được những điều đó. Thực sự rất là đáng tiếc. Còn ở đây chúng ta sẽ có những mạch xử lý, ví dụ như là mạch xử lý các cái tín hiệu đầu vào. Đấy, các tín hiệu đầu vào ở đằng cổng ở phía sau này. Rồi thì chúng ta sẽ có những cái mạch xử lý micro. Micro này thì chúng ta sẽ có bắt được một cái giải tần số hoạt động khá là lớn quý vị nhé, từ 645,6 MHz cho tới 695,6 MHz. Như vậy giúp cho cái sóng micro chúng ta sẽ luôn luôn có được một cái trạng thái sóng khỏe nhất để tránh tình trạng nó bị chập chờn. Phần bên này chúng ta sẽ có một cái cục nguồn xuyến quý vị nhé, một cục nguồn xuyến để cái cung cấp nguồn điện đầu vào. Cũng như là ở đây chúng ta sẽ có một cái mạch chức năng, đúng không? Mạch điều chỉnh toàn bộ cái bảng trình điều khiển chức năng ở phía trước. Và nó sẽ cho ra mức công suất ở chế độ 8 ohm sẽ là 550W, còn chế độ 4 ohm sẽ là 850W quý vị nhé. Kết hợp với lại cái độ nhạy đầu vào nó sẽ là 0,775V. Chính vì vậy mà nó sẽ cho phép có thể ghép nối đa dạng các cái kiểu loa, ví dụ như là bass 25 hoặc 30. Nó kéo hoàn toàn rất là vô tư về mặt công suất cũng như là hiệu năng dành cho chiếc loa, đúng không ạ? Hoàn toàn chơi một cách an toàn tuyệt đối. Âm thanh nó sẽ được to, rõ ràng. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần test thử chất lượng âm thanh quý vị nhé. Thì Nhật Trường sẽ phối ghép với một bộ dàn ngoài cái chiếc đẩy liền vang của chúng ta rồi, thì chúng ta sẽ phối ghép thêm một cặp loa bass 30 của thương hiệu Đề Nông luôn, DB-R212 quý vị nhé. Sẽ có công suất là 300W. Phía dưới này chúng ta sẽ có một con súp điện của BK Sound có mã là SVK612 bass 30, đúng không ạ? Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng trải nghiệm chất lượng âm thanh. Mùa xuân vừa đến, hoa về trên những bàn tay, và em vừa đến thay màu áo mới vì anh. Nguyện cho ngày tháng em đêm như những sớm mơ, những nhóc nhằn chớm quên vẫn trong ngần mắt em đang nhìn về anh. Và anh lại nhớ những giờ em đến chờ chồng,
một mình lặng lẽ ướt lạnh trong mưa vì anh. Tình yêu tìm thấy nguyên vẹn trong đêm bão giông, giữa hoang tàn lãng quên nơi cuối đừng có riêng chờ đợi anh. Như chưa từng có những phút lìa xa, dấu gương mặt trên vai khóc hoa, những con đường anh đi rồi cũng đưa anh về bên em. When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while he's with that other girl. Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not. So, what do you think? Did you think that girl was pretty? How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short, and that dress is so tacky. Who wears cheetah? It's not even summer. Why is the DJ keep on playing Summertime Sadness? After you're down the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. Anh nói chiều nay anh về phố nhỏ, hẹn tôi đón anh. Anh viết trong thư chờ anh em nhé, chuyến tàu cuối ngày. Tôi đến sân ga trời chiều lộng gió, hôn hút đường tàu lất phất mưa bay. Ga vắng thưa chưa người nào đến, chỉ một mình tôi. Bâng khuâng tôi mơ phố xây cùng xanh phai anh chung lối về. Gió đến quyến luyến áo anh quyện lấy bước chân hai. Vừa rồi thì quý vị đã cùng Nhật Trường đi đánh giá chi tiết về mẫu đẩy liền vang kèm micro mới nhất của thương hiệu Đền Ông này rồi, đúng không ạ? DB N1006. Quý vị cảm nhận thì như thế nào về chất lượng âm thanh của nó? Còn đối với Nhật Trường đánh giá với một cái cấu hình đó là đẩy liền vang rất nhỏ gọn như thế này. Chúng ta đã có thể hát karaoke một cách thoải mái rồi quý vị nhé. Hoàn toàn có thể áp dụng cho hát karaoke, xem phim, nghe nhạc, không gian phòng khoảng tầm 25 cho tới 40 m² với những cặp loa bass 25 hoặc 30. Rất hợp lý. Với cái chất âm của nó thì nó cho ra chúng ta rất là giàu những cảm xúc, đúng không ạ? Chất âm của Đền Ông luôn luôn cho chúng ta thật nhiều những cảm xúc. Những cái giải âm trầm nó thể hiện được cái độ dày dặn, và cái giải âm trung âm, đúng không ạ? Cho nên những giải cao nó có cái sự phóng khoáng, có cái sự thanh thoát khi mà chúng ta hát, đúng không ạ? Trải nghiệm nó rất là bay bổng. Chính vì vậy mà chúng ta hát karaoke với một bộ dàn nhỏ gọn như thế này là chúng ta đã có thể trải nghiệm nó một cách rất là thoải mái rồi. Cho nên quý vị nào quan tâm tới mẫu đẩy liền vang này có thể đặt hàng trước quý vị nhé. Mẫu đẩy liền vang này là mẫu đẩy mới nhất hiện tại về New 2024. Chính vì vậy mà chưa có sẵn hàng. Do đó là nếu quý vị nào đặt hàng trước có thể điền vào cái phần form đăng ký ở trên website quý vị nhé. Thì có thể được mức giá đó chính là 11.490. Và sau cái chương trình khuyến mại này thì mức giá sẽ trở về ban đầu là 12.490 quý vị nhé. Ngoài ra chúng ta sẽ có những cái phần quà, những cái phụ kiện đi kèm. Chính vì vậy mà nếu quý vị nào quan tâm thì có thể liên hệ với Nhật Trường qua số hotline 0985 357 466 để được mức giá tốt nhất, cũng như là quý vị cũng có thể điền vào form đăng ký đó. Còn bây giờ cảm ơn quý vị đã theo dõi video ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các số tiếp theo. Xin chào.